Bạn đã bao giờ ngồi sát cửa sổ máy bay, nhìn ra cái cánh mỏng manh đang rung rinh giữa 9 tầng mây rồi chợt nghĩ, trời đất, hàng chục tấn xăng dễ cháy đang nằm ngay dưới chân mình kia hay sao? Sao người ta không giấu nó vào chỗ nào kín đáo mà lại đem phơi ra giữa hai cái cánh này làm gì cho nó ghê vậy? Thật ra, việc nhét xăng vào cánh máy bay không phải vì các kỹ sư lười đâu, mà đó là một tuyệt chiêu thiết kế đỉnh cao. Vì sao máy bay lại để xăng ở hai bên cánh? Thì đầu tiên, bạn cứ tưởng tượng cái máy bay lúc nó đang bay giống với một người đang gánh một đôi quang gánh cực kỳ nặng ở trên vai. Cái vai ấy chính là thân máy bay, nơi chở khách và chở hàng. Còn hai đòn gánh chính là hai cái cánh. Khi bay lên trời, không khí đẩy hai cánh vảnh ngược lên gọi là lực nâng. Trong khi cái thân máy bay nặng trịch lại muốn rơi xuống dưới. Nếu bạn để xăng ở trong cái thân máy bay thì cái thân máy bay nó quá nặng, trong khi đòn gánh thì lại quá nhẹ. Kết quả là chỗ nối giữa cánh và thân sẽ rất dễ bị gãy vì nó quá mỏi. Nhưng các kỹ sư họ rất thông minh. Họ nghĩ ra rằng thay vì để xăng lên cái thân nặng, sao không để xăng lên cái cánh cho cái cánh nó nặng đều. Thế là các kỹ sư mới đổ đầy xăng vào trong cánh máy bay. Lúc này trọng lượng của xăng sẽ đè xuống cái cánh, giúp cánh đủ độ nặng không bị vảnh lên quá nhiều và máy bay sẽ cân bằng hơn. Tiếp nữa, bạn hãy coi cái thân máy bay giống như phòng khách sang trọng. Đây là nơi hái ra tiền vì để được ghế ngồi cho hành khách, để được vali, hàng hóa đắt tiền. Mỗi 1cm trong phòng khách này là đều quý như vàng. Nếu bây giờ bạn lại mang cái thùng xăng to đùng, hôi rình nhét vào giữa phòng khách thì có phải là quá phí phạm hay không? Khách lấy đâu chỗ mà ngồi, rồi hãng hàng không lấy đâu ra tiền mà bù lỗ. Trong khi đó, hai cái cánh máy bay thì sao? Nó vốn dĩ chỉ là một cái khung kim loại rỗng tuếch để tạo ra hình dáng khí động học giúp máy bay bay được. Bên trong cái cánh đó chẳng ai ngồi được, cũng chẳng ai thò tay vào để đồ được vì nó hẹp và đầy dầm thép. Vậy là người ta nảy ra một ý tưởng nhất cử lưỡng tiện, biến cái chỗ rỗng vô dụng ấy trở thành những cái bình xăng, vừa tận dụng được diện tích bỏ không, vừa giúp cho phòng khách, tức là phần thân máy bay bên trong rộng rãi, thoáng mát, chở được nhiều người hơn. Đúng là nhất cử mà lưỡng tiện. Và tất nhiên, câu chuyện an toàn cũng phải được nhắc đến ở đây. Xăng máy bay thì dù sao cũng là chất lỏng cực kỳ dễ cháy nổ. Nếu chẳng may có sự cố gì đó xảy ra, ví dụ như là rò rỉ hay chập điện, mà xăng lại nằm ngay dưới chân hành khách thì chẳng khác nào chúng ta đang ngồi trên một quả bom hẹn giờ. Bằng cách đẩy hết xăng ra hai cánh, người ta đã tạo ra một khoảng cách an toàn và cực kỳ lý tưởng. Cánh nằm tít ở ngoài kia, ngăn cách với con người bởi những lớp vỏ kim loại dày. Nếu lỡ có cháy nổ ở cánh, ngọn lửa cũng cần rất nhiều thời gian mới bò được đến thân máy bay, giúp hành khách có thêm thời gian quý báu để thoát hiểm. Chưa kể là khi bay, luồng gió cực mạnh sẽ thổi hết những hơi xăng rò rỉ ra phía sau, không cho nó lọt vào khoang hành khách. Đúng là xa mặt thì cách lòng, mà xa xăng thì chắc chắn là an toàn hơn rất nhiều. Ngay đến đây có lẽ nhiều người sẽ thắc mắc, thế ngày xưa tại sao các cụ không làm thế luôn cho nó sướng? Cái này thì cũng có cái khó của ngày xưa. Hồi đó công nghệ còn chưa phát triển và muốn đưa xăng ra cánh máy bay cũng không được. Thực tế là vào những thời kỳ đầu tiên của ngành hàng không, máy bay làm bằng gì bạn biết không? Toàn là khung gỗ, nan tre rồi bọc vải bên ngoài. Bạn cứ tưởng tượng đổ xăng vào một cái túi bằng vải mà xem. Nó thấm ra ngoài rồi chỉ cần một tia lửa nhỏ là cả máy bay biến thành một chiếc đèn trời ngay lập tức. Vì cánh quá yếu, không chịu được nặng và cũng không kín, nên các cụ ngày xưa đành phải làm những bình kim loại rồi treo lủng lẳng ở đâu đó. Có cụ còn liều mình đặt bình xăng ngay trên đỉnh đầu để xăng tự chảy theo ống xuống động cơ cho đỡ tốn tiền mua bơm. Phi công thời đó lái máy bay mà mặt mũi lúc nào cũng ám mùi xăng và cực khổ vô cùng. Đến thời chiến tranh, khi máy bay bắt đầu làm bằng kim loại chắc chắn hơn, người ta mới bắt đầu nhét được bình xăng ở trong thân. Nhưng mà cũng rất hãi hùng, bình xăng thường nằm ngay sau lưng hoặc ngay dưới ghế phi công. Trong trận chiến, đạn bay vèo vèo, chỉ cần một viên đạn bay trúng vào cái bình xăng đó là coi như xong đời. Phi công thời ấy thực sự là những người dũng cảm bậc nhất trên thế giới vì họ đang ngồi trên một đống chất nổ khổng lồ để đi đánh trận. Phải mãi đến khi người ta chế tạo được một loại nhôm đặc biệt và các loại keo siêu dính có thể bịt kín mọi kẽ hở của cánh máy bay thì công nghệ cánh ướt, tức là đổ xăng trực tiếp vào cánh mới ra đời. Từ đó máy bay mới trở nên to hơn, hiện đại hơn và an toàn hơn bây giờ. Bạn có bao giờ thắc mắc đổ xăng máy bay mất bao lâu, đổ xăng máy bay mất bao nhiêu lít và bình xăng máy bay to như thế nào hay không? Nếu bạn để ý lúc ngồi chờ ở sảnh sân bay, bạn sẽ thấy những chiếc xe bồn chạy lại gần cánh máy bay, hoặc đôi khi chỉ là một chiếc xe nhỏ được kết nối với một cái hố dưới mặt đất và cái hố này thì nối với cánh. Người ta gọi đây là công nghệ bơm ngược từ dưới lên. Thay vì trèo lên trên, nhân viên kỹ thuật sẽ kết nối các vòi bơm cực lớn vào một cái ổ cắm đặc biệt nằm ngay dưới gầm của cánh máy bay.
Ở các sân bay lớn hiện nay, người ta không còn dùng xe bồn chạy đi chạy lại cho mệt, mà có hẳn một mạng lưới mạch máu chạy ngầm dưới lòng đất chứa hàng triệu lít xăng. Chiếc xe bạn thấy thực chất chỉ là một cái trạm bơm di động kết nối với mạch máu dưới đất cùng với cánh máy bay. Khi bắt đầu bơm, xăng không chảy từ từ đâu mà được đẩy đi với áp suất cực lớn. Bạn cứ tưởng tượng cái vòi bơm này nó mạnh gấp hàng chục lần vòi rồng của lính cứu hỏa, giúp đẩy hàng nghìn lít xăng ngược lên trên cao vào các ngăn chứa trong cánh chỉ trong nháy mắt. Vậy thì mất bao lâu để đổ đầy một bình xăng khổng lồ như vậy? Câu trả lời là tùy. Tùy vào việc bạn đang đi xe đạp hay đi xe tải giữa bầu trời. Ý ở đây là nói đến độ lớn của cái máy bay. Với những dòng máy bay phổ biến như là Airbus A321 hay là Boeing 737, những loại mà chúng ta hay đi du lịch trong nước, thời gian bơm xăng thường chỉ mất từ 15 đến 20 phút. Tốc độ này nhanh đến mức bạn vừa đi vệ sinh ngay sân bay, mua được một ly cà phê, quay lại là đã thấy máy bay gần như là đã được bơm đầy xăng rồi. Nhưng với những gã khổng lồ bay xuyên lục địa như Boeing 747 hay là Airbus A380, câu chuyện lại khác hẳn. Để đổ đầy hàng trăm nghìn lít xăng cho một chuyến bay từ châu Á sang châu Âu, người ta có thể mất đến từ 45 phút cho đến hơn 1 tiếng đồng hồ, ngay cả khi sử dụng 2 hoặc 4 vòi bơm cùng lúc ở hai bên cánh. Trong ngành hàng không, mỗi phút máy bay nằm dưới mặt đất là 1 phút mất tiền, nên quy trình bơm xăng luôn được thực hiện song song với lúc hành khách đang lên tàu bay và nhân viên đang bốc xếp hành lý. Tất cả giống như một đội đua F1 đang thay lốp, cực kỳ khẩn trương và chính xác. Bây giờ, hãy nói về những con số khiến bạn phải choáng. Nếu cái bình xăng xe máy của bạn chỉ khoảng 5 lít hay là xe ô tô khoảng 60 đến 80 lít thì bình xăng máy bay là một thế giới hoàn toàn khác. Một chiếc máy bay tầm trung như Airbus A320 có thể chứa khoảng từ 24.000 cho đến 27.000 lít xăng. Con số này nghe đã lớn rồi đúng không? Nhưng nó chưa là gì so với những con quái vật thực sự. Đỉnh cao là khách sạn bay Airbus A380, nó có thể mang theo tới 320.000 lít xăng. Để bạn dễ hình dung, số xăng này đủ để đổ đầy cho khoảng 5.000 đến 6.000 chiếc xe ô tô bình thường. Nếu bạn mang số xăng đó đổ vào một cái bể bơi gia đình, nó sẽ lấp đầy cả cái bể bơi luôn. Và sức nặng của riêng lượng xăng này đã lên đến hơn 250 tấn, tức là nặng hơn cả xác của một chiếc máy bay cỡ nhỏ. Chính vì cái dạ dày quá khổ này mà người ta phải dùng đến công nghệ cánh ướt của mình, kể lúc nãy tận dụng mọi ngóc ngách trong cánh để nhét xăng vào, chứ chẳng có cái thùng nào chứa nổi ngần ấy nhiên liệu. Bạn thấy đấy, từ việc chọn chỗ để xăng cho đến cách bơm và dung tích của bình xăng, tất cả đều là những con số rất khủng khiếp và đòi hỏi sự tỉ mỉ đến từng giọt. Bạn có tò mò biết trong lúc bay, nếu xăng một bên dùng nhiều hơn bên còn lại thì máy bay có bị nghiêng và phi công phải làm thế nào để giữ thăng bằng hay không? Hãy để lại những ý kiến của bạn về những chủ đề có thể thực hiện trong tương lai. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.